Rất cảm ơn các anh em đã click vào trong video này và cùng Hoàng chinh phục ngay và luôn tất cả tính năng AI của Canva cũng như là Machine Learning của Affinity phiên bản 3.1 mới nhất 2025. Và nó bá đạo như thế nào? Chúng ta cùng nhau đi ngay vào nội dung của bài học. Trước khi bắt đầu thì các anh em cần phải chuẩn bị những gì? Tất nhiên là phải có phần mềm Affinity rồi. Nếu mà chưa biết cách tải á, các anh em hãy xem ở dưới description. Hoàng có để cái video hướng dẫn cách tải cũng như là link bài tập để các anh em có thể download về và cùng thực hiện các thao tác chung với Hoàng. Và quan trọng nhất là phải có tài khoản Canva Pro để sử dụng các tính năng AI. Thì cái tài khoản Canva Pro giá của nó khá là rẻ thôi, nên là Hoàng nghĩ là các anh em hãy cố gắng đầu tư đi. Hoàng thì Hoàng không bán tài khoản Canva Pro rồi đó, nhưng mà khuyên anh em nha, hãy đầu tư đi, rất là xứng đáng luôn á. Trước hết thì Hoàng phải giới thiệu sơ cho các anh em hiểu cái AI ở trong cái phần mềm Affinity này cũng như là Canva nó là cái gì. Mình hiểu rõ nó thì mình sẽ dễ làm việc với nó hơn. Đó là ở trong cái phần mềm Affinity này nè, nó sẽ tồn tại hai cái loại AI. Thứ nhất á, là AI chạy ở trên đám mây, là AI tích hợp của Canva á. Và thứ hai á, là một cái loại AI không cần sử dụng mạng, đó chính là Machine Learning. Những cái mà chạy ở trên máy này á, thì nó sẽ mang cái tính chất bảo mật hơn, nghĩa là các anh em không cần phải lo bị lộ clip đâu. Và để thiết đặt lần đầu tiên để sử dụng những cái tính năng AI này, các anh em hãy mở Affinity lên và chúng ta cùng vào trong mục Edit, chọn Settings và chọn tới Machine Learning. Nếu như các anh em chưa có tải mấy cái này á, thì nó sẽ giống như ảnh mà Hoàng để ở đây nè. Thì anh em hãy click vào trong những cái biểu tượng này và tải hết 4 thứ này xuống nha. Trong thời gian các anh em chờ đợi tải á, thì Hoàng sẽ giải thích sơ lược mấy cái thứ này nghĩa là gì. Đầu tiên á, là cái segmentation, có nghĩa là phân đoạn. Thì cái mô hình này á, nó sẽ hiểu được cái cách phân đoạn của ảnh. Nó sẽ tìm ra những cái ranh giới chính xác của vật thể để mà hỗ trợ cũng như là cung cấp sức mạnh cho cái Object Selection Tool. Tiếp theo á, là cái Depth Estimation này. Nó là một cái mô hình để mà ước tính cái độ sâu. Thì cái mô hình này nó sẽ đoán được cái độ sâu của một bức ảnh 2D á, là cái gì ở gần, cái gì ở xa. Và nó sẽ cung cấp sức mạnh cho cái tool gọi là Portrait Blur cũng như là Select Sample Depth. Và cái Colorization này thì sử dụng để tô màu. Mô hình này á, nó được huấn luyện á, là để khôi phục cái màu sắc từ những cái ảnh trắng đen. Và nó sẽ cung cấp sức mạnh cho cái công cụ Colorize. Cuối cùng là cái Super Resolution này thì nghe tên thôi các anh em cũng biết rồi, nó sẽ giúp cho cái ảnh chúng ta nét lên. Và sau khi các anh em đã tải xong hết rồi, chần chừ gì nữa, chúng ta sẽ đi vào từng công cụ. Tất cả các nguồn ảnh được sử dụng trong video này là Hoàng tải ở Pixabay về. Rất là cảm ơn Pixabay vì đã cung cấp những ảnh này để Hoàng có thể sử dụng trong khóa học. Ở cái thư mục bài tập đã tải về á, các anh em hãy mở giúp Hoàng cái ảnh này nha. Open with Affinity. Chúng ta cùng nhau đi đến với công cụ đầu tiên, đó là Object Selection Tool. Nó sẽ sử dụng Machine Learning nha. Và tác dụng của nó đó chính là tự động lựa chọn. Thì để sử dụng công cụ này, các anh em hãy click vào trong đây và chọn cái Object Selection Tool nè. Khi các anh em rê chuột tới gần cái đối tượng á, nó sẽ hiện lên những cái gạch xanh này. Điều đó có nghĩa là gì? Có nghĩa là khi anh em click vào trong đây, nó sẽ tự động chọn cho chúng ta cái hình con bướm này. Nhưng mà như các anh em cũng thấy á, ở đây có cái râu chưa được chọn. Thì chúng ta sẽ ấn giữ nút Shift nha. Và sau đó click một phát. Đợi đến khi nó hiện ra cái vạch xanh này. Đó. Các anh em hãy giữ nút Shift, click một cái. Như vậy thì nó sẽ chọn cho chúng ta hết. Và mình có thể tạo một cái mask như thế này để tách nền. Tôi khuyên các anh em nha, là khi mà chúng ta muốn tách nền á, thì hãy sử dụng cái tính năng Layer Mask này. Nó sẽ giúp mình sau này muốn sửa lại cái gì đó liên quan tới cái background á, dễ dàng hơn. Chứ mà anh em sử dụng cái Remove Background luôn á, thì nó khổ lắm. Chúng ta sẽ làm thêm một cái ví dụ này nữa.
mình sẽ có rất là nhiều đối tượng ở bên trong cái ảnh này, đúng không anh em? Ví dụ những cái tách, những cái ly này, cái mặt nạ, rồi hạt cà phê, làm sao để chọn nhanh tụi nó. Mình cũng Object Selection Tool luôn. Và khi á, mình sẽ chờ nó tính toán một chút và mình đưa chuột lại gần thì ngay lập tức anh em thấy không, nó đã, những cái gạch màu xanh đó chứng tỏ là những cái vùng mà AI nó tính toán và nó muốn chọn chúng ta. Ví dụ như anh em muốn chọn cái ly này, đúng không? Click vô cái đó, và nếu như muốn bỏ vùng chọn thì anh em ấn Ctrl D, hoặc là cái tách này. Muốn thêm vùng chọn thì anh em hãy giữ nút Shift đồng thời click một cái. Ngoài ra thì anh em cũng có thể kéo chuột trái để mà lựa chọn. Còn muốn bỏ chọn thì anh em hãy giữ phím Alt. Giả sử ở đây như các anh em thấy cái hạt cà phê này, đúng không? Mình muốn chọn nó bộ hơi bị khó thì các anh em sử dụng đến công cụ tiếp theo, đó là Select Brush Tool. Mình sẽ giữ chuột trái để lăn, mình lăn tới đâu là nó sẽ chọn tới đó. Và nếu như muốn bỏ chọn thì anh em giữ phím Alt đẩy vô đó, mình sẽ bỏ chọn, bỏ khu vực này. Còn muốn cộng thêm thì anh em giữ nút Shift kéo ra. Chúng ta sẽ cùng nhau đến với ví dụ tiếp theo. Ở cái ví dụ này mình sẽ sử dụng một cái lệnh, đó là Select Subject, nghĩa là chọn cái chủ thể. Khi mà các anh em có một bức ảnh mà bên trong bức ảnh đó chủ thể là con người thì mình sẽ sử dụng cái công cụ này. Nó sẽ giúp mình chọn được cái người này ngay và luôn. Để dùng anh em hãy chọn vào trong cái biểu tượng này nè, Select Subject, click vào đây và chờ đợi. Sau một lúc chờ đợi thì các anh em đã thấy chưa, chúng ta đã có một cô bé đã được chọn một cách khá là hoàn hảo ha. Đây. Ngoài sử dụng click vào trong cái chỗ Select Subject này là nhanh nhất. Còn mấy anh em mà thích đi đường xa hơn thì mình cũng có thể chọn vô trong Pixel nè, chọn Pixel Selection, và ở đây nó có một đó là Form Layer Subject. Đó, nó cho chúng ta một kết quả tương tự. Và có một điều nữa Hoàng cần phải lưu ý với anh em là những cái tiến trình mà sử dụng Machine Learning này là nó sẽ sử dụng cái CPU của anh em do đó máy tính của anh em bắt buộc phải là máy tính mạnh xíu nha, chứ mà yếu quá là có thể là sẽ bị crash hoặc là bị đơ, bị cái hiện tượng con chuột nó giật như nè. Hoàng sử dụng ở trên cái máy của Hoàng cũng khá là ok đó, vậy mà lâu lâu vẫn có cái hiện trạng Mình hãy cùng nhau mở cái tấm ảnh trắng đen này lên nha anh em. Như các anh em thấy cái ảnh này như kiểu ảnh thời xưa hình như chụp năm 1918 gì nè. Mình sẽ tái tạo lại nó để cho nó có màu. Công cụ này cực kỳ hữu ích nha. Mấy anh em nào mà muốn chuyển ảnh xưa thành ảnh có màu thì mình sẽ sử dụng cái tool này. Đó là công cụ Colorize Tool nè, cũng sử dụng Machine Learning. Mình hãy ấn vào trong đây và hãy chờ đợi một chút. Đó, như các anh em thấy đúng không? Nó đã chuyển thành một bức ảnh có màu rồi. Mình sẽ tăng giảm cái saturation của nó, cái độ bão hòa màu của nó ở đây. Càng nâng thì cái màu nó càng đậm. Ngoài ra mình có thể chỉnh cái temperature, cái nhiệt độ màu ở đây. Nếu anh em muốn nhìn nó lạnh lẽo hơn thì mình giảm xuống. Còn muốn nhìn nó ấm nóng thì đẩy nó lên. Sau khi mình ngoài ra anh em cũng có thể click vào trong đây nè, để mình xem giữa cái ảnh mà sau khi có sự can thiệp của AI sử dụng tool Colorize với lại cái ảnh gốc như thế nào. Đó, mình có thể giữ chuột trái nha anh em, kéo qua kéo lại để xem nó như thế nào. Hoặc ra một cái chế độ này nữa. Đó, nó sẽ chia màn hình ra làm hai, một bên là after, còn một bên là before. Sau khi cảm thấy ưng ý rồi, apply. Tiếp theo chúng ta sẽ cùng nhau cải thiện chất lượng cho bức ảnh này. Như các anh em thấy anh này rất là đẹp trai, nhưng mà rất tiếc là ảnh của chúng ta chất lượng nó khá là không ok lắm. Khi mà các anh em zoom lại gần thì sẽ thấy nó bị bể răng cưa. Và cái ảnh này nếu như sử dụng cho mục đích in ấn là coi như te tua rồi đó. Nên mình sẽ sử dụng cái công cụ tiếp theo, đó chính là Super Resolution Tool. Và chỉ cần một click thôi, ngay lập tức AI nó sẽ chạy và sẽ tính toán để cho bức ảnh chúng ta nét hơn.
Xong, anh em hãy nhìn nè. Mình cũng mở cái split view nè, để so sánh cái ảnh ban đầu và sau khi có sự can thiệp của AI. Đó, phải nói là nó rất là smooth luôn nha anh em. Nó nét căng. Nếu như các anh em muốn cho cái chất lượng nó cao hơn nữa thì mình tăng cái scale này lên. Còn ở đây nó có cái thông số là cái mẫu ảnh để lấy vô ban đầu các anh em cứ để là no. Còn nếu như các anh em chọn những cái thông số càng nhỏ thì cái ảnh ra nó càng bị ảo ma. Sau khi ưng ý rồi thì các anh em cũng bấm apply thôi. Cũng ở bức ảnh này, nếu như Hoàng muốn làm cho nó nghệ thuật xíu thì sao, thì chúng ta sẽ sử dụng cái công cụ đó là Portrait Blur Tool. Nghĩa là nó sẽ sử dụng AI để tính toán và nó biết được cái nào là chủ thể của ảnh và cái nào là hậu cảnh để làm mờ cái hậu cảnh đi. Chúng ta sẽ có được cái hiệu ứng bokeh. Rồi, mình hãy ấn vào trong đây nha anh em. Chỉ cần một click thôi. Và mình sẽ điều chỉnh cái thông số bán kính này. Khi mà các anh em chỉnh cái thông số càng cao á, thì như các anh em thấy hậu cảnh của chúng ta nó sẽ mờ, càng mờ hơn. Tiếp theo á, là cái khoảng cách tiêu cự, cái focal distance nè. Khi á, mà anh em cho nó cái thông số nó càng lớn á, thì cái khoảng cách mà mình thấy được những cái vùng rõ nó sẽ được gia tăng lên. Còn khi các anh em giảm xuống á, thì cái khu vực mờ của hậu cảnh nó sẽ ăn vào trong đối tượng. Tiếp theo là cái blur smoothness. Nó sẽ là làm thế nào cho ảnh của chúng ta giữa cái hậu cảnh và cái chủ thể mượt nhất có thể. Khi các anh em tăng càng cao á, thì các anh em thấy cái sự chuyển tiếp giữa hậu cảnh và chủ thể nó càng mượt thêm. Khi ok rồi thì apply thôi. Công cụ tiếp theo cũng rất xịn nha anh em. Nó sẽ thích hợp cho chúng ta sử dụng khi mà mình muốn đánh sáng một thứ gì đó mà mình kiểu hơi bị gà gà anh em. Tức là mình không có biết cách phân phối ánh sáng sao cho hợp lý, thì mình có thể tận dụng cái tool này nha. Để sử dụng nó thì các anh em hãy click vào trong đây. Như các anh em thấy khuôn mặt của anh trai này, mình muốn nó sáng lên xíu nữa, như là giả lập có một cái nguồn sáng á, thì mình sẽ chọn vào trong đây Portrait Lighting Tool, ấn vô một cái đó, các anh em thấy không, lập tức khuôn mặt của anh trai này đã được sáng lên. Và khi chúng ta ấn giữ vào trong cái chấm màu xanh này nè, thì á, cái nguồn sáng sẽ di chuyển giống như là 3D vậy đó anh em. Tại vì nó sử dụng machine learning để tính toán 3D mà, như các anh em thấy đó. Và nếu như anh em muốn cho cái vùng sáng này nhỏ lại thì mình sẽ giảm cái radius này. Ngoài ra muốn tỏa thì mình tăng radius. Distance đó là cái khoảng cách từ cái nguồn sáng đến cái đối tượng, thì mình giảm xuống thì cái nguồn sáng cũng sẽ giảm theo. Còn nếu mình tăng lên, nhưng mà tăng quá mức là cái ánh sáng đi qua khỏi cái đối tượng của chúng ta luôn, cho nên để ở mức này thôi. Cái strength là cái độ mạnh của ánh sáng. Nếu như các anh em kéo nó cao lên thì cảm thấy khuôn mặt này rất là sáng luôn. Còn nếu anh em giảm xuống thì ngược lại. Ngoài ra thì cái kiểu đèn mặc định á, nó là boys. Nếu như các anh em muốn á, thì mình chuyển qua dạng đèn spot, là dạng đèn chiếu cảnh á. Nè, anh em có thể giữ cái chấm màu xanh này tăng lên tăng xuống để thay đổi cái độ tỏa. Ngoài ra mình có thể chuyển nó qua bên đây và thiết lập tương tự. Ở đây có color, có nghĩa quyết định màu của cái ánh sáng đèn. Chọn vào trong đây, anh em có thể cho xanh xíu hoặc là cho tím luôn. Đó, rất thích hợp khi mà chúng ta làm những cái phân cảnh giống như là trong cái đêm u ám kinh dị ma quái. Công cụ tiếp theo Hoàng muốn giới thiệu với các anh em á, đó là cái công cụ cũng tạo ra vùng chọn luôn, nhưng mà nó sẽ chọn những cái đối tượng dựa vào cái độ sâu. Nếu như cái nào có cùng độ sâu với nhau á, thì cái công cụ này nó sẽ giúp mình. Anh em hãy click vào trong đây. Giả sử như bây giờ các anh em thấy nè, cái khu vực núi này nó có cùng độ sâu với nhau, cho nên khi mình lít chuột vào á, là nó ăn hết nguyên mớ này. Lít vào đây thì nó ăn vào chỗ này. Lít vào đây thì nó lại là một cái vùng đồi núi ở phía đây, và cái đồi núi ở phía bên ngoài, cỏ cây ở đây. Giả sử như anh em muốn á, nó gần hơn á, thì anh em có thể tăng cái near lên, thì anh em lập tức thấy cái vùng chọn
nó sẽ suy giảm đối với các đối tượng nào ở gần hơn. Còn cái far là mình nâng ra cái độ sâu, là cái độ sâu mà nó lựa chọn á, nó sẽ nâng xa hơn. Khi mà mình đã ưng ý với cái vùng chọn rồi đó anh em, thì mình sẽ bấm apply. Cái công cụ này á, anh em thấy không, nó sẽ rất lý tưởng khi chúng ta làm những cái ảnh landscape mà mình muốn lựa chọn những cái bối cảnh nằm ở phía đằng sau á nhanh chóng, thì mình có thể sử dụng cái này. Đó, mình apply thì mình sẽ có được một cái vùng chọn ở đây. Và tiếp theo thì các anh em muốn thao tác gì thì hãy thao tác. Đó, vậy là Hoàng đã hướng dẫn hết những cái công cụ nào sử dụng Machine Learning cho anh em rồi đó. Bây giờ chúng ta cùng nhau đến với những công cụ mà sử dụng Canva AI. Bây giờ chúng ta sẽ cùng đến với các công cụ của Canva AI. Như các anh em thấy, mình sẽ quay lại với ảnh cô bé này. Mình muốn loại bỏ cái background nhanh á, thì anh em có thể chọn vào Pixel nè, chọn Remove Background. Như khi nãy Hoàng đã đề cập rồi là không khuyến khích anh em sử dụng tính năng này nha. Nhưng mà cũng phải giới thiệu đầy đủ để anh em cũng biết là nó có sự tồn tại ở đây. Mình sẽ chờ một chút và nó sẽ giúp mình loại bỏ cái nền ở đằng sau. Đó, và kết quả khá là tốt đúng không anh em? Nếu muốn mang qua phần mềm khác hoặc là mang đi đâu đó để ghép tiếp á, thì hãy export PNG ở đây nha. Công cụ tiếp theo Hoàng muốn giới thiệu với anh em á, nó cũng khá là mạnh, đó là công cụ Generative Edit Tool. Và tác dụng của công cụ này á, là nó sẽ giúp chúng ta chỉnh sửa cái đối tượng theo ý mình muốn dựa vào cái câu lệnh. Anh em hãy mở cái ảnh này lên và hãy click vào trong đây, thì nó sẽ hiện ra một cái prompt. Anh em muốn tạo prompt như thế nào á, thì anh em chỉ việc lên Gemini của Google hoặc là ChatGPT nhờ nó viết prompt dùm. Ở đây á, mục đích của Hoàng á, là muốn biến cái ảnh con này từ hình vẽ thành ảnh thực tế, thì Hoàng sẽ viết vào trong đây một cái câu lệnh. Và hiện tại á, thì mình sử dụng tiếng Việt nó sẽ bị lỗi nha anh em, nó sẽ không ra được kết quả mong muốn cho lắm, nên là mình sẽ sử dụng prompt bằng tiếng Anh. Ở đây á, là cái prompt của Hoàng cũng đơn giản thôi, đó là hãy biến cái con ong này trở thành một con ong thực tế. Sau khi nhập prompt xong rồi mình bấm vào edit và cùng nhau lại tiếp tục chờ. Như các anh em có thể thấy thì kết quả khá là ấn tượng đúng không? Hãy mở cái ảnh này lên và chúng ta cùng đến với công cụ Generative Expand Tool. Đây là công cụ phải nói là rất là ok nếu như các anh em đang làm những cái ảnh liên quan tới thức ăn giống như vậy nè. Nhưng mà các anh em thấy không, ảnh mà lấy trên mạng á là nó sẽ đôi khi không được theo ý mình muốn. Cái này cái gì ta? Gọi là cái gì? Cái khay đựng. Không. Cái thớt. Cái thớt này nó đựng mấy cái bánh này, nhưng mà nó đã bị ảnh nó đã bị mất rồi. Nên bây giờ anh em muốn tái tạo, sử dụng AI để mà tạo ra những cái phần bị khuất á, thì anh em hãy sử dụng cái công cụ này, Generative Expand Tool. Click vào trong đây và mình sẽ giữ chuột trái ở ngay cái điểm này. Đây, cái điểm này nè, để mình mở rộng nó ra. Các anh em á, muốn tái tạo lại ảnh mở rộng ra ở chỗ nào thì mình cứ kéo ra chỗ đó thôi. Đó, mình chỉ việc thả chuột ra. Và tiếp theo mình sẽ bấm vào Expand. Như anh em đã thấy đúng không, kết quả cũng khá là ok á. Tôi cảm thấy là nó không có kém cạnh gì so với cái con Adobe Firefly của nhà Adobe hết nha anh em. Ở đây á, thì tôi chỉ mới có tạo ra một mẫu mà thôi. Nếu như á, mà các anh em muốn tạo ra nhiều mẫu á, thì mình có thể chọn Image Count này nè. Nó cho tối đa là 8 mẫu. Nhưng mà nếu như á, mà mình chọn nhiều mẫu quá thì đồng nghĩa với việc tạo ra ảnh nó cũng khá lâu, mất thời gian của anh em. Như là mình ở đây mình demo với anh em á, là mình tạo ra cỡ 2 ảnh thôi. Đó, expand lại. Sau một lúc chờ đợi chúng ta đã có kết quả. Nếu như các anh em cảm thấy ưng cái biến thể nào á, thì mình hãy click vào trong nó. Mình sẽ đến với một công cụ cũng khá là hay ho. Có nghĩa là mình cũng tạo ra ảnh bằng AI luôn, nhưng mà sẽ ở bên trong cái khu vực mà mình chỉ định. Thì các anh em hãy chọn vào công cụ này, đó là Generative Fill Tool. Click vào trong đây, thì khi các anh em gõ gì đi nữa thì cái chỗ apply để mà chạy AI này nó vẫn bị tối đen. Thì tại sao? Tại vì chúng ta phải chọn vùng trước. Anh em giữ chuột trái nha, để mà mình kéo vào khu vực này. Giả sử như Hoàng kéo khu vực ở đây đi, và Hoàng viết ở đây cái prompt, Hoàng muốn có một con mèo nữa, viết bằng tiếng Anh đi. Ringing More Cat. Ringing More Cat.
Rồi xong, apply. Và các anh em đã thấy chưa? Thấy bé mèo chưa? Ok. Và chúng ta cùng nhau đến với công cụ cuối cùng, đó là công cụ tạo ảnh. Nếu như nãy giờ anh em đang mở cái gì hay tắt hết đi cũng được. Bấm Ctrl W để tắt nha anh em. Sau đó mình sẽ tạo một tài liệu mới, Ctrl N, Enter đại đi, chọn đại cái mặc định A3 này đi. Sau đó anh em vô trong tab Canva AI nè. Và nhìn qua bên đây mình có Generate Image. Nó có thể tạo ra ảnh mà cũng có thể tạo ra vector, tùy vào ý các anh em. Ở đây thì Hoàng demo cho anh em đó là mình sẽ tạo ra bức ảnh. Thì cái prompt này á, giống như Hoàng đã nói rồi, muốn tạo làm sao thì các anh em cứ vào trong ChatGPT hoặc là Gemini. Như ở đây Hoàng sẽ sử dụng Gemini nha. Đó. Hãy viết cho tôi như prompt đây, hãy viết cho tôi prompt tạo ảnh để tôi có thể sử dụng trong Canva AI bằng tiếng Anh. Hãy tạo cho tôi ảnh một con chó cao. No, không được. Một con ngựa có 5 cái sừng, xung quanh nó lấp lánh tím vàng. Sau khi copy prompt rồi thì anh em copy prompt thôi và dán lại vào trong đây. Generate. Ok anh em, vậy là chúng ta đã có một cái con ngựa nhưng mà trên đầu nó không được 5 sừng anh em ơi. Sao nó có 3 sừng ta? Đó, cho nên đó, khi gen ảnh đôi khi nó sẽ không theo ý mình muốn. Do đó các anh em hãy gen nhiều lần có thể nha, để cho đến khi nào thấy ok thì thôi. Ngoài ra anh em còn có các tùy chỉnh nâng cao hơn ở đây, các anh em hãy khám phá nó. Vậy là Hoàng đã truyền tải hết cho các anh em về tất cả những cái công cụ Canva AI cũng như là Affinity Machine. Hoàng hy vọng là nó sẽ bổ ích cho các anh em, và cũng như các anh em sẽ nhận ra được cái sức mạnh tiềm tàng ở bên trong nó. Trong nay mai có thể nó sẽ thay đổi cục diện của cái nền công nghiệp thiết kế đồ họa này nha anh em. Nên ngay bây giờ tôi khuyên các anh em là hãy cố gắng học phần mềm này. Và nếu như các anh em muốn tìm hiểu thêm về phần mềm Affinity này, có thể vào trong kênh của Hoàng có một cái khóa học Affinity hoàn toàn free, từ cơ bản đến chuyên sâu. Nếu như các anh em có bất kỳ thắc mắc nào thì hãy bình luận ở phía bên dưới, Hoàng sẽ cố gắng trả lời nhanh nhất có thể. Và Hoàng cảm ơn các anh em đã dành thời gian cho video này. Nếu mà thích đừng có quên subscribe cái kênh của Hoàng nha, có nhiều kiến thức rất là bổ ích đó.